Là các bạn nhìn này, hôm nay thì thầy sẽ chia sẻ cho các bạn về cái phần gradient. Thì cái phần gradient hôm trước thì thầy đã dạy cho các bạn về cái cách là làm cho ảnh nó chìm vào nền rồi. Thì hôm nay thầy sẽ dạy cho các bạn về cái cách đó là áp dụng cái filter cho cái mặt nạ của ảnh. Các bạn ghi đi, cách áp dụng filter cho mặt nạ của ảnh như sau. Áp dụng filter cho mặt nạ của ảnh. Ví dụ nhá, thầy sẽ chọn một cái một cái kích thước của một cái khổ giấy, và khi thiết kế thì thầy muốn tạo ra một cái ngẫu hứng cho việc cái khung hình của thầy, thì thầy sẽ làm một cách nào. Ví dụ các bạn sẽ chọn cho thầy một cái khổ giấy bình thường là 1200 nhân với 600 pixel, và có thể là chọn cm nếu mà các bạn có nhu cầu. Sau khi tạo xong thì chúng ta có một cái khung hình như này, các bạn nhìn nha. Thì để muốn tạo ra một bản thiết kế thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn một cái background. Đây các bạn nhìn này. Lúc này chúng ta sẽ chọn đến thư viện ảnh và chúng ta chọn đến BG. Cái phần background của chúng ta sẽ có rất nhiều những cái mà lựa chọn cho chúng ta để chúng ta chọn nó. Ví dụ như trong phần texture thì nó sẽ có một số cái thể loại như này, nó sẽ rất là hợp với mỹ phẩm, trang sức, nước hoa. Nhưng có một số cái thì chúng ta sẽ chọn những cái hình nó sần sùi và gồ ghề hơn chẳng hạn. Ví dụ thầy sẽ chọn một cái nền background như này. Đây là một cái sản phẩm mà thầy chọn. Còn nếu mà không thì thầy sẽ chọn xuống dưới. Ví dụ như này, đây thầy chọn một cái nền đậm hơn. Trong đây cũng có một cái nền đậm hơn cho các bạn. Đây ví dụ thầy sẽ chọn cái nền như này. Các bạn nhìn thấy chưa? Và chắc chắn khi mà có nền đậm hơn như này thì thầy sẽ chọn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C là copy và Ctrl V kép là tắt cái file thiết kế của cái hình ảnh đi. Sau đó thì thầy sang bên này thầy ấn vào Ctrl V. Tất nhiên cái hình ảnh của chúng ta sẽ to. Và có nhiều người bảo là thầy ơi, em thích chỗ này nó như này là được rồi. Nhưng có nhiều người bảo là thầy ơi, em thích là nó phải tròn trịa toàn bộ các thứ, thì em sẽ chọn như này. Cái này nó có hai phần, được và mất. Được và mất là gì? Nếu em phóng to như này thì em cảm thấy cái nền của chúng ta cực kỳ đơn giản, em chưa? Và chắc chắn là khi mà chọn cái nền đơn giản thì bạn phải để ý một cái cực kỳ quan trọng trong cách chọn ảnh, đó là như này. Bạn nhìn nhé, em có nhìn thấy tỷ lệ từ đây đến đây không ạ? Cái khoảng cách từ đây đến đây thì luôn luôn giá trị, ví dụ nó tạo ra hơi hướng của cảm giác là 1/3, bởi vì đây là điểm chốt của nó. Các bạn nhìn nhá. Và cái tỷ lệ miếng này tự nhiên nó to và miếng này nó nhỏ. Đấy là cách người ta chọn một cái nền mà đặt vị trí nào đẹp và xấu, chứ không phải là cách gì mình cứ chọn tùy tiện, là cứ thu nhỏ hết vào xong rồi như thế là nó sẽ chưa chắc đã ổn đâu ạ. Nên là sau này khi mà chọn một cái sản phẩm background dưới thì mình vẫn phải có ý thức là mình nên chọn cái góc độ nào là đẹp nhất của cái background đấy. Trong cái phần khối mỹ thuật của tôi hồi xưa, khi mà người ta làm một cái biểu tượng là sơn, người ta đổ nhoáng ra một cái tờ giấy thì cái sơn nó chảy ra rất nhiều hướng khác nhau, nhưng cái thằng khôn ấy là cái thằng nó chọn được cái góc độ đẹp nhất của cái sơn ấy chảy ra. Vậy thì cái sơn ấy nó chảy ra là từ vị trí này đến vị trí này, nó có các góc độ khác nhau, to nhỏ khác nhau thì nó chọn. Còn như ông thì cứ thế là nó nhiều chi tiết để chọn, thì câu chuyện nó khác nhau, bởi vì nó ăn nhau về mặt thẩm mỹ. Cái thẩm mỹ đấy là người ta có rút ra được cái kinh nghiệm không thôi nha. Còn về sau này chúng ta già đời thì chắc chắn là chúng ta sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn, đúng không ạ? Nên là sau này khuyên mọi người câu là khi mình chọn làm thì mình cũng phải để ý cân nhắc, dù là nó là background. Đồng ý không ạ? Rồi, trong phần này thì ở đây là người ta có hai phong cách. Phong cách thứ nhất là người ta có thể sử dụng một cái có sẵn. Ví dụ cái có sẵn là gì? Chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh và thầy sẽ chọn vào ổ E. Thầy sẽ kéo xuống một tí. Đây, thư viện ảnh đấy, các bạn sẽ nhìn thấy. Trong phần thư viện ảnh của thầy thì thầy kéo xuống một phần phía dưới cùng thì nó có một cái nền background có sẵn rồi. Đây các bạn nhìn thấy những cái tung tóe rồi những cái như thế này, đúng không ạ? Đây thầy sẽ cửa sổ E cho mọi người nhìn này. Chúng ta sẽ cửa sổ E, chúng ta chọn vào ổ E, chúng ta kéo xuống đây. Em có nhìn này không? Cái bản chất của cái hình này nó rất là đẹp. Và khi mà chúng ta, đây là những hình ảnh PNG trên mạng thì bạn có thể lấy trực tiếp từ vào thì nó sẽ được như này này. Em nhìn thấy PNG chưa? Và file này là gọi là file không có nền.
Và file không liền này thì các bạn đã được học vào trong cái phần đó là opacity cho phần group rồi. Thì cái này nó bản chất của nó là sau này chúng ta tạo ra từng công cụ brush của chúng ta có thể tạo ra được như thế này. Và lúc này sau khi làm xong thì chúng ta ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kết tắt đi. Thì lúc này tôi muốn tạo ra một cái ngẫu hứng, tôi ấn vào Ctrl T phóng to cho mọi người xem. Tại sao tôi đặt vào đây? Ví dụ như nếu mà tôi ấn vào Ctrl Y thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi nó sẽ tung tóe như này, và tất nhiên tôi có thể phóng to nữa, đúng không ạ? Nếu tôi đặt vào đây là cà phê thì chắc chắn là sẽ rất là ăn điểm, bởi vì bản chất nó sẽ tạo ra một cái ngẫu hứng về cả cảm xúc. Còn bình thường ví dụ Ctrl O, chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh, chúng ta chọn vào ví dụ như này đây, chúng ta sẽ có một cái phong cách của giày nam chẳng hạn như này, giày thể thao khác, giày nam khác nhá. Chúng ta sẽ đây là dành cho những người mà người ta đi công sở nhiều thì chúng ta sẽ chọn cái hình thức như này. Giày da, ok, chọn vào đây. Thì mà ở đây người ta có hai phong cách là Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Chuột phải chọn vào cái hình này và tôi đẩy sang trái, bởi vì tôi muốn làm thuận. Tôi ấn vào Ctrl V thì lúc này tôi sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl G. Các bạn sẽ thấy là cái hình của tôi nó sẽ đặt ở vị trí này. Bạn nhìn nhá. Vậy thì sau khi mà đặt xong thì em sẽ thấy một cái hình, tại vì căn bản cái nền của cái ảnh nó đã có màu ghi rồi, và đây là một phương pháp người ta gọi là làm nười của gì không cần phải cắt viết gì hết, cho nó chui vào là xong rồi, câu chuyện nó xong. Nhưng được cái nó chui vào với một cái hình ngẫu hứng rất là tốt hơn là một cái hình tròn, một cái hình vuông thì nó sẽ tạo ra nhiều cái cảm giác cho người xem nhiều hơn. Vậy thì sau khi làm xong đây thì bảo là không thấy em thích là nó phải chừa ra ngoài để em nhìn được cái hình cơ thì nó đẹp, thì người ta mới sinh ra một cái câu chuyện là tôi ấn vào Ctrl G. Em nhìn thấy Ctrl G chưa? Vậy thì các bạn có đồng ý tôi cái hình này chui vào không ạ? Tôi tắt bỏ cái mắt cho bạn xem nhé, nhìn nha. Nhìn này chưa? Người ta gọi là trong và ngoài, gọi là trong khung và ngoài khung. Vậy thì riêng cái trong khung ngoài khung thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ chọn cái này là 50%. Tại sao tôi chọn là 50%? Bởi vì sau khi tôi chọn 50% thì tôi mới chơi một trò là tôi sẽ đồ một cái hình này. Các bạn nhìn anh chỗ này chưa? Và tất nhiên là chúng ta sẽ phải sử dụng cái thủ thuật là chọn vào pen, mất công mà em. Đây ví dụ như này. Còn nếu mà chúng ta uốn nhanh thì chúng ta sẽ như này, chẳng hạn như này. Ok, chúng ta chọn vào đây. Chúng ta bẻ cong lên đây. Chúng ta sẽ chọn vào đây, Đoạn này thì thầy sẽ đơn giản thôi, bởi vì đây là phần giao giữa phần trong và ngoài, nó giống nhau. Tiếp theo thầy sẽ chọn sang đây, thầy bẻ cong luôn sang bên này. Rồi, chúng ta chọn vào đây. Và tất nhiên là các bạn sẽ chọn lên đây cho tôi rất là thoải mái, và tôi chỉ chọn những cái phần này thôi. Các bạn nhớ nhé, tôi sẽ chỉ chọn nào cái phần này là làm chính xác là Ctrl Enter. Và sau khi mà Ctrl Enter xong thì các bạn nhớ một điều rằng tôi sẽ dùng lệnh là đó là Ctrl G cái hình này lên, và cái hình này dưới tôi tắt bỏ được không ạ? Thì bạn nhìn này, tôi tắt bỏ. Thì cái hình khi mà tôi tắt bỏ xong thì các bạn có thấy là cái hình này của tôi nó nằm ở đây không? Nhìn này, chuột phải chọn vào đây này. Như này chưa? Cái này opacity đang 50% thì bạn đẩy cái này lên 100% thì bạn có thể nhìn thấy cái mũi giày chúng ta bị trừ ra ngoài không ạ? Nhìn thấy mà. Vậy thì khi mà người ta làm về giày thì người ta phải có một cái. Vậy thì mọi thứ các bạn có thấy là khi mà tôi làm xong thì các bạn có thấy là chỗ này nó phải im ắng đi không ạ? Nó phải im ắng để nó, thứ nhất là bên này nó nói một cái câu ngôn ngữ của cái việc mà giày của tôi muốn hướng cái đôi giày của tôi nó nằm ở đây, đúng không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa? Vậy thì khi mà người ta làm như này thì cái sản phẩm người ta quảng cáo nó mới tốt, bởi vì bên này tôi đặt text xong rồi, cái này phải tĩnh thì đặt với text được vào chứ. Cái này cũng động thì bây giờ nói kiểu gì? Ông này cũng động, ông này cũng động, nói kiểu gì? Chả nói kiểu gì được cả, bởi vì ông nào cũng tranh chức gọi là hoa hậu cả, hiểu không ạ? Và tất nhiên là sau khi làm xong thì tôi cũng phải chụp lại cái màn hình, bởi vì tôi muốn làm đẹp thì tôi phải chụp màn hình bằng Ctrl Shift Alt E. Sau đó thì tôi phải làm thế nào ạ? Tôi ấn vào Ctrl G lên một lớp, sau đó thì tôi sẽ phải sử dụng đó là chuột phải chọn vào phần Blending Option. Còn nhớ cái phần đấy không ạ? Ví dụ phần đầu tiên chúng ta sẽ làm sáng ảnh, còn nhớ cái này không ạ? Và với phần làm sáng ảnh thì bạn phải chọn chuột phải chọn là Blending Option, đó là cách làm về da, đúng không ạ?
Và trong phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ kéo vào đây thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ bóc từng lớp một ra. Đây là phần đậm của đối tượng, nhưng mà tôi chỉ phần làm bóng thôi. Tôi sẽ giữ phím An, tôi tách cái này ra làm hai, sẽ làm cho đôi giày tôi bóng hơn. Ok, thì đây chính là cách làm da để cho khi người ta nhìn vào đôi giày người ta thích, là giống như chúng ta đi đánh xi đấy. Em thấy một đôi giày em đánh xi đẹp hay là một đôi giày chưa đánh xi đẹp? Đúng không? Tất nhiên, vậy thì tôi bán được hàng này do tôi mà, đúng không? Tiếp theo tôi sẽ ấn vào Ctrl G lần thứ hai để làm gì? Tôi cho lên trên tất cả, và cái này tôi sẽ chọn vào giá trị đó là multi để làm đậm màu, để tôi lấy giá trị đậm của đôi giày. Chuột phải lại chọn là blending option. Cái chiêu thức thầy dạy cho các bạn là trên cái da đấy thì các bạn sẽ áp dụng cho da, cho tập này. Các bạn có thể áp dụng cho da mặt của các bạn khi các bạn làm về trang điểm cho những cô gái liên quan đến mỹ phẩm. Bạn sẽ kéo từ trên xuống dưới, ví dụ từ đây bạn bóc cái lớp trắng này ra, nhìn em. Và cái bóc lớp trắng này ra thì bạn bắt đầu giữ phím An, bạn tách lớp ra một tí thì bạn sẽ thấy đôi giày của tôi sẽ cực kỳ bắt mắt và hợp lý, thì đúng không ạ? Nhìn này chưa? Và sau khi mà làm xong thì chúng ta sẽ phải làm thao tác là chúng ta ấn vào OK, nhìn đúng không ạ? Cái này nó hơi tối, rất là đơn giản, chúng ta sẽ chuột phải chọn vào đây, bởi vì là các em có thấy là lúc này thầy đang nhân toàn bộ cả cái lớp này không ạ? Đấy, thì người ta ấn vào Ctrl G, và sau khi ấn vào Ctrl G xong thì người ta chọn vào biểu tượng là mặt nạ của đối tượng. Với cái mặt nạ này các bạn chọn qua image và bạn chọn vào Apply Image này thì tự khắc cái sản phẩm nó sẽ sáng lên 1 độ. Và tất nhiên là bạn yên tâm một điều rằng chúng ta vẫn nhìn được. Nhìn thấy không ạ? Cái sáng nó sẽ sáng hơn, cái tối nó sẽ tối hơn, để cho cái sản phẩm của bạn đẹp nhất có thể. Hiểu cách làm chưa? Nha. Thì đây là một trong những cái cách thức mà người ta có thể làm. Và sau khi mà làm xong thì các bạn có đồng ý với tôi ấn vào Ctrl O. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng là gì? Logo. Không biết logo nó nằm đâu. Chắc có lẽ là nó một trong những cái logo này thôi. Đây. Đây, giày tốt đây. Được không ạ? Và bạn yên tâm một điều rằng cái màu đỏ này rất là hợp. Ctrl A chọn hết. Ctrl C copy và Ctrl V kết tắt đi, thì sang bên này tôi ấn vào đây, Ctrl V, Ctrl T, chúng ta thu nhỏ cái hình ảnh giấy tốt này, bạn đặt vào vị trí này giúp tôi. Nhìn không ạ? Tất nhiên là sau khi mà là ví dụ thương hiệu của giày Việt hay cái gì đấy thì tùy mọi người tự làm. Ví dụ như là thương hiệu và tất nhiên là sau khi chọn xong thì tôi sẽ chọn vào cái màu. Thì người ta có hai phong cách màu. Một là người ta sẽ dùng màu trắng thì nó hơi bị bật, thì người ta có thể chỉ thẳng vào cái phần này lấy từ màu của cái sản phẩm ra. Các bạn nhìn thấy không ạ? Sau khi xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái thương hiệu của giày Việt nó khá là dính nhau. Nhìn thấy như này chưa? Thì bạn sẽ dùng T, bạn sẽ ấn vào bảng điều khiển của chữ, và chúng ta sẽ có một cái gọi là co giãn giữa các đối tượng chữ với nhau. Nó rơi tầm âm 200 có nghĩa là không đúng. Mọi thứ nó phải bắt đầu từ con số 0 là bình thường. Có hiểu này không đã? Đấy, bình thường thương hiệu giày Việt chẳng hạn như này, ok, tôi sẽ bỏ qua như này được chưa? Ví dụ trong trường này mà tôi muốn là cái thương hiệu giày Việt, tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi phóng to ra một tí. Phần thứ hai tôi sẽ ấn vào text và tôi sẽ chọn cho nó một cái phông chữ là UTM và tôi kéo xuống. Tôi chọn phông chữ thì ví dụ tôi thích phông chữ như này. Các bạn nhớ không ạ? Ok, tôi có thể là thích phông chữ này, tôi có thể thích phông chữ này. Ví dụ thế. Thì mọi người nhớ một điều rằng là trong quy trình khi mà mình làm thiết kế thì phải để ý từng tí một riêng cái phông chữ, và phải tìm được cho tôi lên trên mạng search là phông chữ dành cho thời trang. Và có nhiều người lại khó tính hơn là phông chữ dành cho thời trang giày, nhưng search bằng tiếng Anh. Tôi đảm bảo cho bạn biết bạn sẽ tìm được cái phông đúng như bạn mong muốn. Có nghĩa là mình không biết là cái phông nào là dành cho thời trang, mình không có biết phông nào là dành cho thời trang giày, thì bạn làm cho tôi một cái thao tác này giúp tôi đấy. Vậy thì chúng ta dùng đúng phông đúng không ạ? Chứ chúng ta dùng đang có kiến thức chứ không phải là dùng không có kiến thức. Chúng ta dùng thấy phông ở phông này đẹp, ok cho vào, nhưng chắc gì đã là phông của thời trang. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Và bạn phải tự tạo ra một cái nền văn hóa của chính bạn, đúng không? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Ví dụ chúng ta chọn vào thương hiệu giày Việt. Trong cái phần giày Việt này thì người ta sẽ ấn vào đây là Ctrl X. Tôi muốn tạo ra một cái tín hiệu khác biệt, tôi tích vào đây Ctrl V. Và tôi sẽ chọn một cái phông chữ ví dụ như này, UTM, ví dụ như này, AVO. Tại sao thầy hay dùng những cái phông chữ là UTM? Bởi vì bản chất của phông UTM này nó có rất nhiều phông giống như phông nước ngoài, nhưng được hỗ trợ có dấu. Các bạn hiểu không ạ? Nhưng nó không phải là tất cả, nên là đừng bao giờ
cái gì chúng ta cũng phải chọn. Đôi lúc thầy cũng phải chế dấu, có nghĩa là có những phông nước ngoài thì người không có dấu thì mình vẽ thêm dấu vào nó đẹp. Phông nước ngoài đẹp nhưng lại không có dấu. Và các bạn có thấy là thầy có bao giờ dùng một cái văn bản là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập do tên tôi là gì rồi viết dài ngoằng nhẹ mà dùng phông nước ngoài không? Các bạn chế dấu các bạn sẽ không chế nổi luôn, đúng không ạ? Nó hàng nghìn chữ như thế mà em ngày nào em chế dấu nổi không ạ? Chính xác chưa? Nhưng người ta chỉ chế dấu dành cho những cái tiêu đề của cái chữ này thôi, và cố gắng làm sao chữ cho nó chuyên nghiệp. Thì khi mà làm chữ thì thường thường người thầy hay đặt là một là căn giữa, hai là căn trái, ba là căn phải, và tổng quan toàn bộ nó phải xếp thành một hình chữ nhật hoặc là một hình gì đó thì tự khắc nó sẽ rất là ổn định. Đầu tiên mình làm ổn định đã, còn cái việc mà bay nhảy phông chữ thì chúng ta tính sau. Ctrl T, ví dụ tôi sẽ chọn vào giá trị, ví dụ tính tỷ lệ nhá, các bạn nhìn này. Ví dụ tôi chọn vào chữ dày, thương hiệu như này, tôi đặt như này được không ạ? Tôi đặt như này được không ạ? Như này chưa em? Và sau khi làm xong tôi chọn vào đây, tôi dùng công cụ M và tôi cắt bỏ cái này đi một tí. M, chúng ta chuột sang bên này một tí và chúng ta sẽ này, các bạn nhìn này, tôi chuột phải vào cái ảnh này, nhìn thấy không? Chúng ta muốn xóa bỏ cái bên ngoài đi thì chúng ta sẽ đảo ngược vùng chọn bằng Ctrl Shift Y ngắn, là chọn bên ngoài và tôi ấn nút đen đi, thì các bạn có thấy là tôi có được điều này không? Và sau khi tôi có được điều này xong thì có phải tôi đặt được cái vị trí này, tôi đặt vào đây được không ạ? Đấy, em có nhìn không ạ? Ví dụ người ta cũng chỉ đặt một cái nhỏ nhắn xinh xắn như thế này thôi. Người ta chọn vào cái T, người ta sẽ phóng to ra một tí, đẩy xuống dưới. Cái thương hiệu tôi sẽ chọn vào lên trên một tẹo như này, Ctrl T, và chúng ta sẽ phóng to ra để cho nó bằng đúng cái chữ dày cho tôi. Đẩy xuống, đẩy sát một tí, nhìn này ạ. Nhìn này, ở đây người ta sẽ đặt một cách này là cách đơn giản nhất, nhưng sau khi làm xong thì bạn cũng có thể tạo ra những cái nhấn nhá. Ví dụ Y ngắn tôi chỉ vào đây là một màu, tôi đổ màu bằng an đen, thì lúc này các bạn nhìn này, F7 tôi đập ra một layer mới, đổ màu bằng an đen. Các bạn có thấy là tôi sẽ có một cái biểu tượng như này không ạ? Đây gọi là trang trí để cho nó vui hơn, để cho nó hấp dẫn hơn thôi, nhìn thấy không ạ? Và tất nhiên tôi sẽ đặt vào đây, tôi sẽ ấn vào số 4, tôi sẽ kéo vào đây, tôi sẽ kéo vào số 3, số 2. Các bạn nhìn không ạ? Thì các bạn có thấy là mọi thứ nó bắt đầu là vui hơn về mặt thiết kế của chúng ta. Và tất nhiên là cũng có rất nhiều người là chơi một cái trò nữa là tôi dùng một pixel theo chiều nằm dọc và một pixel theo chiều nằm ngang. Vậy trong trường hợp nằm dọc tôi đặt vào đây, nhìn không ạ? Chỉ có một pixel thôi, lập ra một layer mới và đổ màu bằng an đen, thì các bạn sẽ thấy là một cái nét của tôi nó sẽ nằm như này. Nhìn thấy nét của tôi như nằm như này chưa? Và lúc này tôi dùng công cụ M và tôi cắt bỏ từ đây lên đến đây, đẩy lên trên này, xóa đi, nó được cái này. Sau đó giữ phím Alt tôi cắt vào đây, tôi đã đặt vào vị trí này, gọi là đan chéo nhau. Cái này nó mang hơi hướng của việc mà sau này các bạn làm catalog, nó sẽ mang hơi hướng của catalog. Và tất nhiên là có nhiều người bảo thầy ơi, vậy thì cái chữ dày Việt này của thầy là hơi bị khó nhìn, người ta có cách nào không em? Người ta có một cách, đó là người ta dùng cái công cụ M. Các bạn còn nhớ này không ạ? Tôi vẽ qua cái vị trí này được không ạ? Đây là cách đơn giản nhất. Tất nhiên tôi sẽ làm mềm vùng chọn bằng công cụ là Shift F6 và chọn cho nó là 30 và nập lên một layer mới để chúng ta làm gì? Để chúng ta đổ một cái màu. Ví dụ thầy chọn một cái màu đậm bên đây, đổ màu an đen. Các bạn nhìn thấy an đen chỗ này không? Thì khi mà thầy cho xuống dưới một layer thì các bạn sẽ thấy là chỗ này nó đủ độ đậm để cho cái chữ dày Việt của thầy có thể nổi được lên trên này, cái này đấy. Thì các bạn nhìn này, đây chẳng qua là chỉ là cách xử lý trong phạm vi hẹp. Còn nếu không em phải dùng bóng, đúng không ạ? Vậy thì để tránh trường hợp nó bị tranh chấp giữa chính và phụ, vậy thì như này thì các bạn có thấy là tôi đã làm ra sản phẩm nó đã khác biệt rồi không ạ? Hiểu cái bản chất mà khi người ta làm chưa? Người ta làm là người ta phải xử lý từng tí một, chứ không phải là cứ làm được là giống rồi, ok thôi dừng lại. Mình phải để ý từng tí một, như vậy thì cái sản phẩm của em càng ngày nó sẽ càng tốt hơn. Ví dụ đây là một phương pháp mà người ta làm về thiết kế, được chưa? Cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta sẽ cắt bỏ đây. Đây là một trong những phương pháp người ta gọi là thể hiện cho cái việc mà đơn giản nhất. Tôi sẽ ấn vào Ctrl On lần thứ hai, chọn vào giày đen. Trong trường này tôi sẽ có một cái đôi giày của người đàn ông, tôi ấn vào Ctrl A, chọn hết. Không,
tôi sẽ chọn một cái người khác, Ctrl O, kéo xuống. Đấy, em có nhìn thấy nhá, ví dụ như cái trường hợp này, Ctrl E chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V cắt tắt đi thì ấn vào đây. Đấy, mọi người có thấy là khi đặt vào đây, nhìn này nhá, bây giờ thì đẹp rồi, nhưng mà bây giờ làm nào để cho nó chuyển đến vấn đề thì em nhìn này, chuột phải kéo đây, Shift M. Các bạn đã từng học là đó là chúng ta dùng Shift F5 thì tự khắc nó sẽ làm sao nhân bản cái phần thiếu của chúng ta lên, thì có phải thử xem, chờ đợi xem nhé. Tại sao phải nhân bản phần thiếu? Bởi vì nhân bản phần thiếu được như này thì bắt đầu thầy mới dùng một cái thao tác, đó là bước 1 làm chọn ảnh chìm vào nền. Thì trước khi chìm vào nền thì thầy đẩy sang bên bên trái, khoảng cách từ đây là khá là ổn rồi. Bắt đầu làm bước 1 chọn vào mặt nạ, bước 2 chọn vào gradient. Gradient lúc này thầy sẽ chọn vào gradient đen trắng. Và tất nhiên cô giải thích cho các bạn là màu đen tượng trưng cho việc mất hình, màu ghi tượng trưng cho giữa mất và còn là mờ hình, và màu trắng tượng trưng cho việc là còn hình. Vậy thì lúc này thầy chỉ cần đẩy từ trái qua phải thôi thì cái hình của chúng ta sẽ làm sao? Nó chìm vào nền. Các bạn nhìn thấy không ạ? Nhưng chìm vào nền đấy là dạng tròn. Còn nếu mà chúng ta chìm theo dạng từ trái qua phải thì câu chuyện nó khác hẳn. Nhìn thấy không ạ? Mọi người nhìn thấy không ạ? Và rõ đến đâu đấy là việc của mình. Ví dụ rõ đến đây, được không ạ? Hiểu cái ảnh chưa đã? Rồi tiếp theo bảo là thế vậy thì như vừa rồi thầy có chia sẻ cho bạn biết là bây giờ thầy sẽ dùng cái lệnh là filter áp dụng cho mặt nạ của cái ảnh của chúng ta. Mặt nạ đâu? Đây, mặt nạ đây. Áp dụng cho mặt nạ thì chúng ta chọn vào filter, chúng ta sẽ chọn vào filter gallery và sau đó thì chúng ta sẽ chọn những cái hiệu ứng. Ví dụ đây là hiệu ứng này. Tuấn ok cho bạn xem nhé, nhìn này. Đây thông số nó đây là số 8. Bạn kéo vào đây thì tự khắc nó ít cái vận chuyển hơn. Kéo đến đây nó nhiều lên. Tuấn ok thì các bạn sẽ thấy là cái ảnh của tôi chuyển êm này, từ này. Em nhìn thấy có những cái về chuyển vào đây không ạ? Đấy nhá, đấy là một cách. Vậy thì ví dụ thứ hai là cái background tôi lại không thấy phù hợp nữa thì tôi ấn vào Ctrl O và tôi chọn một cái tông màu. Ví dụ chọn vào thư viên ảnh. Chúng ta sẽ chọn vào phần background cho mọi người xem, bởi vì là thực ra chúng ta phải xử lý rất là nhiều công đoạn. Ví dụ thầy thích một cái tông màu như thế này. Đây thầy muốn là nó tĩnh, thầy sẽ chọn một cái tông màu nha. Nhìn không ạ? Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép và tắt nó đi thì thầy chuột phải chọn vào cái background của thầy và thầy ấn vào Ctrl V. Thì các bạn có thấy là cái tông màu lúc này nó đang rất là nờ nhờ không ạ? Như này chưa? Đây nha, tôi sẽ chọn cho bạn xem. Cái việc đầu tiên mà các bạn cần phải xử lý đó là gì? Cái nền này tôi thấy rằng nó không hợp với cái tông. Ok, tôi ấn vào Ctrl G lần thứ hai và tôi sẽ chọn vào multi là tự khắc nó sẽ làm đậm màu cho các bạn. Ví dụ các bạn có thấy là đậm màu không ạ? Phần thứ hai là đậm màu quá thì tôi phải giảm cường độ đi. Tôi bảo là rồi thầy ơi em thích rồi nhưng em thích là nó phải là màu nâu cơ chứ không phải là màu như thế này. Thì người ta có cách nào không? Thì các bạn nhìn tôi lập ra một layer mới. Tôi sẽ chọn chính cái tông màu nâu đó, y ngắn tôi chỉ vào đây. Các bạn có nhìn thấy màu nâu của tôi không ạ? Tôi lập ra một layer mới rồi nhá. Đổ màu này, ambient. Các bạn có đồng ý tôi màu nâu này không ạ? Nhưng khi đổ xong thì các bạn sẽ thấy một điều xảy ra, đó là gì? Thầy ơi, nhưng mà em thích là nó phải có khối cơ. Vậy thì các bạn đã học về cái giá trị đó là color chưa? Ấn vào đây, các bạn có nhìn thấy cái tông màu nâu của tôi bắt đầu có khối chưa? Cái vấn đề là tôi làm ra để làm gì? Tôi thiết kế cho chính tôi, nên tôi phải tính toán từng tí một. Và cái này các bạn nhìn nó sẽ kéo xuống một tí nữa thì tôi giảm cái cường độ nó đi. Đấy, tông màu nâu từ tím chuyển thành màu nâu rồi. Tiếp theo, chuột phải chọn vào cái hình của chúng ta thì bắt đầu quay trở về mặt nạ. Nhìn này, effect. Chúng ta chọn vào biểu tượng effect gallery, filter gallery. Sau đó để bạn nhìn này, tôi ấn ok này. Các bạn có nhìn thấy cái ảnh này tôi chuyển vào như này không ạ? Nhưng cũng có cách khác, đó là gì? Tôi chọn vào filter, tôi chọn vào filter gallery. Thì cái hình này này, các bạn nhìn này, tôi đẩy cái này lên nha. Tôi ấn vào Ctrl trừ cho bạn xem. Khi mà bạn cầm vào đây thì các bạn sẽ thấy nhá. Nhìn này, tôi sẽ kéo gạt này xuống cho bạn dừng người này. Thay cho việc nó chuyển ở đấy thì tôi ấn ok thì các bạn sẽ thấy là cái hình này nó sẽ chuyển theo hình như này. Cũng tương tự như vậy thì cũng có thể là dùng phím G và tôi kéo lại một tí để cho nó rõ hơn về cái hình của tôi chẳng hạn như này. Thì trong trường này tôi có thể chọn vào filter, tôi chọn vào phần pixel và tôi chọn vào color. Thì đây là hệ thống hiển thị theo điểm hạt. Thì cái giá trị hạt này là to hay nhỏ thì tùy thuộc vào hạt to hay nhỏ của việc thể hiện.
Ví dụ cái này đánh càng to thì hạt càng to, còn đánh càng nhỏ thì sẽ là hạt càng nhỏ, và nhỏ nhất của nó là số 4. Lúc này tôi sẽ chọn số 8 thì các bạn sẽ thấy là cái ảnh của tôi sẽ chuyển êm theo dạng như thế này. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Cũng tương tự như vậy thì cũng như vậy này, tôi chọn vào filter và tôi chọn vào filter về cái điểm hạt đấy, nhưng tôi chọn vào giá trị số 2 thì cái này nó sẽ thấy là các bạn có nhìn đây, thay cho việc chuyển êm này nó chuyển êm theo cách này. Bởi vì tôi tạo ra ngẫu hứng và chất liệu cho cái việc chuyển ảnh đấy, thì các bạn nhìn này, chỗ này là nhìn nó nứt chưa? Có những người bảo là vậy thì em có cách nào khác không? Thì đây nhìn này, tôi sẽ chọn vào filter và tôi chọn vào phần filter gallery, và trong phần này nó có phần là chất liệu. Các bạn có nhìn thấy phần chất liệu chưa? Và tất nhiên tôi đẩy lên tầm này đúng không ạ? Và sau khi đẩy tầm này thì các bạn có thấy là cái hình của tôi nó sẽ như này không em? Đúng chưa? Nhưng mà thế ơi, em muốn rằng là cái này nó rất nhảy này em đồng ý, nhưng mà bên ngoài như này em không đồng ý, em muốn ở cái hình này nó phải trung thực cơ. Ok, vậy thì các bạn chỉ cần rất là đơn giản là cái màu mà chúng ta muốn hiển thị thì có phải là công cụ bút của chúng ta. Bút thì nó sẽ sinh ra một cái bút đầu nhòe, nhìn nó đầu nhòe chưa? Vậy thì để muốn nó hiển thị nó không mất cái này thì có phải cái này phải là màu trắng ạ? Bởi vì thay cho việc nhá, cái gradient mà kéo từ trái qua phải, nhưng bây giờ bút là tác dụng trực tiếp, có nghĩa là bạn tô lên đâu thì hình sẽ xuất hiện đấy. Vậy thì lúc này tôi sẽ chọn một cái đầu bút 100%. Tôi sẽ ấn vào biểu tượng đó là gì? Cho thu nhỏ lại, đầu bút nhỏ lại, nhìn không ạ? Và cái này là màu trắng chưa? Màu trắng rồi. Hòa trộn chưa? Không có hòa trộn gì tô này. Thì các bạn có nhìn thấy mất không? Ok, vậy thì có phải là xung quanh nó vẫn có chất liệu như vậy không ạ? Như vậy thì cái câu chuyện của chúng ta đã làm được cái điều này. Cũng là một cái cách thể hiện để chúng ta làm cho tốt hơn. Hiểu cái này chưa? Rồi, ví dụ như mà cái này bạn là thấy em thích cái này nó là phải tông màu ghi nó sẽ đẹp hơn, là Ctrl Shift U biến cái màu nâu ấy trở thành màu ghi, thì câu chuyện nó như này. Nhìn màu ghi chưa? Ok. Tiếp theo, trong cái phần filter của chúng ta nó có cái gì nữa? Chúng ta cũng có thể là có dạng đó là hình tròn. Ví dụ chọn vào đây, chúng ta chọn vào G. Đây G hình tròn đấy. Tôi kéo từ tâm giữa của cây giày ra. Các bạn có thấy là chạy theo cung hình tròn không ạ? Nhưng như chúng ta đã học rồi là cái màu trắng tượng trưng cho việc còn hình, nên là tôi sẽ tích vào đây một điểm. Và cái này tôi sẽ đẩy là màu trắng. Thì các bạn có thấy là cái tỷ lệ màu trắng nhiều hơn màu đen không ạ? Vậy thì khi mà tôi kéo từ tâm đến đây thì các bạn sẽ thấy là điều xảy ra là cái này nó sẽ trở thành cái quầng tròn. Em nhìn thấy quầng tròn chỗ này chưa? Và đã trở thành quầng tròn nha, thì tôi có thể chọn vào filter và tôi chọn vào giá trị vừa rồi. Đấy các bạn nhìn thấy điểm hạt đây. Và tôi ấn vào đây thì các bạn có thấy là chấm xung quanh cái này không ạ? Nhìn chưa? Và cũng tương tự như vậy thì khi mà tôi chọn vào filter và tôi chọn vào filter gallery như này thì có phải cái giá trị tôi chọn vào đây nó sẽ xoáy như này không ạ? Đây tôi sẽ cho bạn xem. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng mặt nạ. Chúng ta chọn vào filter. Đây các bạn nhìn này, rất là nhiều loại chất liệu khác nhau. Và chúng ta được quyền chọn lựa cái cách thức mà chúng ta mong muốn. Đấy, ví dụ ấn OK thì bạn sẽ nhìn thấy xung quanh nó sẽ được nhảy. Hiểu cái này chưa đã? Rồi ok, vậy thì đây chỉ là cái cách hiệu ứng làm cho ảnh chìm vào nền, nhưng mà áp dụng cái phần filter thôi. Bây giờ chúng ta sẽ ứng dụng mặt nạ với pen. Các bạn đi cách ứng dụng mặt nạ với pen như sau. Trong trường này thì thầy sẽ có một cái sản phẩm như là về thời trang. Và chúng ta sẽ chọn một cái sản phẩm về thời trang của chúng ta. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây là
lấy một cái cô gái. Ok, chúng ta sẽ lấy cô gái này vậy. Đây các bạn nhìn nhá. Đây là một trong những sản phẩm mà chúng ta sẽ làm về thời trang. Thì thầy đã cắt cái hình này rồi. Đấy các bạn nhìn nhá. Tôi sẽ chọn. Các bạn nhìn hình này chưa? Đây là cô gái mà đã cắt ra, và chúng ta phải làm cái nhiệm vụ của chúng ta sẽ làm ra một cái background cho cô gái này và làm thiết kế về thời trang của chúng ta. Thì chúng ta làm này, như này. Thầy sẽ lập ra một layer mới. Và cái nền mới này thì thầy sẽ chọn vào cái giải pháp là chọn một cái nền có sẵn. Chúng ta sẽ có một cái nền có sẵn chẳng hạn như này. Và sau khi chọn nền có sẵn thì thầy ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Sang bên này thì thầy ấn vào Ctrl V. Cho xuống dưới tất cả thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái nền mà thầy đã tạo ra. Mọi người nhìn đúng không ạ? Và bây giờ chúng ta sẽ làm nhá, các bạn nhìn này. Lúc này thầy sẽ dùng một cái giải pháp là làm cho cái cô gái này nó mất hình đi bằng cách như sau. Ví dụ thầy chọn vào công cụ pen, thầy tích vào đây một điểm như này. Và trong quy trình này thì thầy sẽ chọn vào đây bẻ cong. Và tất nhiên thầy sẽ bẻ cong nha. Sau khi làm xong thì thầy sẽ tích vào đúng rất là gọn gàng qua cái phần tay, bởi vì là cái này cần phải tích rất là chính xác. Đồ qua cái phần tay, đồ qua phần tay và đồ qua phần tay. Đây tạo ra những sản phẩm nó ấn tượng hơn thôi. Ví dụ thầy sẽ bẻ cong vào đây. Và tất nhiên là chúng ta sẽ bẻ cong vào đây. Chúng ta sẽ bẻ cong xuống đây một tí và chúng ta bẻ cong chuẩn xác nhé. Được chưa? Tiếp theo, sau khi làm xong, chúng ta lại chọn vào công cụ pen, chúng ta đồ tiếp một cái nữa, chúng ta chọn vào đây, chúng ta bẻ cong vào đây. Và chúng ta sẽ bẻ cong vào đây chẳng hạn. Thầy sẽ đoạn này thì thầy sẽ tích thoải mái ra ngoài, bởi vì căn bản là cái hình này đã cắt rồi. Thầy sẽ chọn vào đây và bẻ cong tiếp. Những cái hình này các bạn sẽ phải xác định là nó sẽ là những cái hình mà chúng ta sẽ làm cho nó thủng đi. Mọi người nhìn này chưa? Và ấn vào Ctrl Enter thì chúng ta có được cái vùng chọn của chúng ta. Thì sau khi mà đã có vùng chọn thì cái hình này của chúng ta, nếu chúng ta tạo ra mặt nạ thì ngay tức cái hình này sẽ được giữ lại. Bởi vì nguyên tắc của mặt nạ là những cái vùng được chọn sẽ giữ lại. Và tạo ra mặt nạ nha, thì các bạn có thấy là hình chúng ta sẽ được giữ lại cái này không? Nhưng bây giờ đây là mặt nạ đen và đây là cái hình mà chúng ta giữ lại thì chính là màu trắng này. Khi mà tích vào đây, nhìn không ạ? Thì bây giờ thay cho việc đấy thì tôi sẽ ấn vào biểu tượng là giữ phím Alt, đảo ngược. Đảo ngược có nghĩa là khi tôi tích vào đây thì cái chỗ này nó bị mất. Có nghĩa là Alt chính là ngược lại của mặt nạ. Tôi tích vào đây một cái thì cái hình của chúng ta sẽ được bị mất đi, sẽ bị thủng đi. Và vậy thì có phải là cái người cô gái sẽ bị cắt đoạn thủng như chỗ này không ạ? Và bây giờ nhiệm vụ của chúng ta làm gì? Chúng ta sẽ cắt làm sao cô gái cảm giác này nó làm hình giải lụa, nó cuốn nhảy, và uốn nhảy lên đây để nó giống như sợi dây. Cũng giống như sau này mà các bạn có thể sử dụng rất là nhiều chiêu thức cho cô gái này cũng được. Đấy, thì lúc này chúng ta sẽ mới lập ra một layer tiếp theo. Và layer mới này thì tôi sẽ chọn cho nó giải pháp là tôi sẽ uốn nó bằng công cụ pen, và pen này là dạng xếp. Bởi vì chỉ có pen dạng xếp thì chúng ta mới điều khiển được về mặt gì? Điều chỉnh về mặt độ uốn cong một cách thoải mái nhất. Đúng không ạ? Nào bắt đầu chúng ta sẽ chọn vào đây. Thì có phải là khi tôi tích vào đây thì tôi sẽ chọn vào cái này, tôi sẽ chọn vào cái này. Thì cái này các bạn có thấy là tôi tích vào đây và tôi tích vào đây, thì có phải đến đây thì tôi sẽ bẻ cong này không ạ? Bẻ cong này thì có phải là sẽ đến đây không ạ? Và cái này thì các bạn sẽ là vuốt lên đây. Bởi vì cái này là khi uốn cong vào đây thì chúng ta sẽ chọn xuống đây là điểm này. Tôi sẽ chọn vào đây và tôi sẽ bẻ cong vào đây. Tại sao nó như này? Bởi vì là tại sao tích thoải mái nhỉ? Bởi vì cái bản chất của cái này nó phải nằm dưới của cái hình cô gái, thì các bạn sẽ nhìn lên đây là đường chuyển động. Bởi vì cái này nó che lên, còn cái này nó xuống dưới, nhìn không ạ? Và sau khi tôi tích vào điểm này, bắt đầu tôi dùng phím Ctrl tôi uốn cong làm sao cho nó đẹp nhất có thể, để cảm giác là tôi vặn cái cô gái này, nhìn không ạ? Đấy, vậy thì cái này nó vòng này, nhìn này, cái đường cong này chạy vào đây, chạy vào đây, chạy vào đây, vậy thì tôi ấn vào đây, tôi kéo xuống một tí,
tôi bẻ cong cái này ra một chút xíu để cho nó đẹp hơn về mặt đường chuyển động nhí đúng không ạ. Và tích vào đây tôi đẩy vào trong một tẹo nữa. Với cái này thì các bạn nhìn này, tôi sẽ uốn, ví dụ như là các bạn uốn vòng nhảy, vòng xuống nhảy đến đây đúng không? Thì bạn nhìn này, tôi sẽ kéo bẻ cong đây và tôi sẽ chọn vào đây. Nhìn này, tôi tích vào đây một điểm, các bạn sẽ chọn vào đây một điểm, bẻ cong lên một tí nữa cho nó đẹp hơn. Đường này tôi sẽ kéo vào đây, cái điểm này tôi sẽ kéo vào đây. Đấy nhá. Mọi người có rất nhiều giải pháp. Là một là thầy ơi, vậy thì em có thể chọn cái biểu tượng này, em tích vào đây và em bẻ cong này xuống dưới để cho nó tròn như này được không? Đấy, ví dụ như này. Được chưa? Như này chưa? Vậy thì cái giải này đúng rồi, chạy lên nhảy đúng rồi, chạy này. Nhưng các bạn đã biết chúng ta học về gradient rồi thì chúng ta có thể được quyền dùng giải pháp đó là gradient. Và trong giải pháp gradient này thì tôi sẽ gõ vào đây là 0 độ. Thì các bạn có thấy là bên này nó sẽ tối không ạ? Nhìn chỗ này tối chưa? Hợp lý rồi. Vậy thì chỗ này nó phải làm sao? Tôi thêm một điểm nữa là chỗ này nó phải hơi sáng nó 1 độ. Thì tôi tích đúp vào đây để tôi sẽ chọn màu xanh, màu đỏ. Nhìn lên chỗ này sáng chưa? Và tiếp theo là cái chỗ này thì các bạn có thấy là tôi tích cái đúp vào đây và tôi chọn màu đỏ đậm dưới bên này thì nó sẽ được đậm bên này không ạ? Như này không ạ? Bởi vì bản chất của tôi là cái này thì này vẫn phải tối hơn thì này mới là đúng. Và sau khi làm xong giải pháp thì tất cả những cái nét này tôi sẽ bỏ đi, không có nét nữa. Và lúc này tôi sẽ thoát lệnh ra thì tôi có một cái đường chuyển động của cái hình. Em có nhìn chỗ này không ạ? Được cái này rồi, nhưng các bạn sẽ thấy một cái điều này nó không đủ độ đậm, nên chính vậy tôi phải ấn vào Ctrl G là thứ hai để làm gì, chọn vào multi để làm gì cho tốt hơn. Đúng không ạ? Và cái đậm này tôi sẽ thu nhỏ xuống một tí nữa để cho nó đây vừa phải. Rồi cũng tương tự như vậy tôi sẽ làm đến phần tiếp theo, đó là chọn chuột phải, chọn vào cái hình trên, lại pen, lại tích vào điểm này, tích vào đây. Và cái này các bạn có đồng ý với tôi là tôi lại bẻ cong nha không? Lúc này tôi sẽ bẻ cong xuống đến đây, đoạn này vòng hơi là ngoằng tí, chọn đến đây, kéo xuống đây một tí và bắt đầu bẻ cong đây. Đấy thì cũng giống như vừa rồi tôi lại phải cho xuống dưới để cho các bạn biết là tôi đã bẻ cong như nào. Tôi sẽ giữ phím Ctrl, tôi đẩy vào đây, tôi bẻ cong, tôi đẩy vào đây. Tôi bẻ cong nha, tôi đẩy vào đây. Đường cong thì chúng ta nên nuột nà một tí cho nó đẹp hơn. Đó, ví dụ như này. Sau khi làm xong như này thì thầy lại chọn vào đây, thầy bẻ cong và thầy lại sẽ làm sao chọn vào đây. Rồi, ok, chọn vào đây. Và sau khi mà thầy đã đổ xong thì bây giờ chúng ta lại chọn vào công cụ, đó là phím gì? Pen của chúng ta lại chọn vào gradient. Nhìn không ạ? Hiểu cái này chưa? Và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn vào đây là đậm rồi thì tôi sẽ tích đúp vào đây để làm gì? Chọn cái màu sáng hơn. Nhìn lên chỗ này không ạ? Thì cái này tôi sẽ cần gõ vào đây là chỉ 0 độ thôi thì tự khắc nó xoay bên này sẽ sáng hơn, bên này sẽ đậm hơn. Nhìn không ạ? Và cái cách làm nó sẽ là như thế này. Chúng ta sẽ chọn vào đây và điều chỉnh một tí nữa. Cầm này để lên một tí nữa thì nó sẽ đẹp hơn, được không ạ? Rồi, sau khi làm xong toàn bộ cái nét này tôi lại cắt bỏ đi một lần nữa tiếp theo và không có nét, và đây chính là hình của tôi. Các bạn có nhìn hình này của tôi không ạ? Thì đây là một giải pháp mà tôi sẽ đặt một cái cô gái này uốn nhảy lên đây. Cách này chưa đủ độ đậm thì tôi lại khuyên bạn này hãy dùng lệnh là Ctrl G, sau đó dùng hòa trộn là multi thì cái này sẽ đậm màu lại và tôi sẽ giảm cường độ nó đi một tí nữa. Nhìn không ạ? Sau khi làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng thì lúc này chúng ta mới dùng giải pháp tiếp theo. Nhìn này, nhìn cô gái này, tôi sẽ phải tạo ra bề dày của cô gái giống như bạn gọt một hình cỏ xoài. Bạn muốn gọt một đôi giày và bạn muốn gọt cả một con bò, gọt đây xong ở giữa thì các bạn có thể là có đồng cỏ cái gì đó bạn cho vào. Bạn có một chai rượu nho mà bạn khoét cả một chai rượu đấy, xong bạn ghép đồng ruộng rồi người ta gặt như thế nào rồi hái nho nhào để tạo ra một sản phẩm là một chai rượu nho, thì đấy là nên poster cho một chai rượu nho. Người ta nhìn vào chai rượu nho thấy là cái cách người ta trồng ra sao, người ta thu hoạch ra sao, qua cái nhà máy ra sao, qua cái chỗ chế xuất ra rượu ra sao, thì như vậy thì người ta sẽ thấy là cái văn hóa của nó nằm ở trong chai rượu. Các bạn hiểu không ạ? Thì đây là những cái giải pháp thôi. Còn đây là tôi tạo ra những sản phẩm nó ấn tượng, có nghĩa là gì? Nó không giống thật. Gọt như thế làm gì có chuyện. Ok, các bạn có thể cắt cái phần chân dung của bạn ra và tôi nối những cái sợi cây vào đây được không ạ?
Ok thì nhìn này. Tiếp theo sau khi tôi chọn xong cái này tôi sẽ ấn vào biểu tượng đó là nhân lên một lớp và tôi ép hai thành này thành một. Đó là cái cô gái và cái layer không có gì thành một. Thì lúc này nó không còn mặt nạ nữa là Ctrl G. Ctrl E là ép lại. Nhìn đây, chỗ này nó thành một chậm. Và cái dưới tôi để nguyên nhé, nhìn thấy không ạ? Thì bắt đầu tôi sẽ làm một thao tác như sau. Bạn có đồng ý tôi là khi cắt ra thì cái này phải có bề dày không? Thì khi có bề dày thì tôi phải làm một cái thao tác như sau, đó là chọn vào pen, tôi tích vào đây một điểm. Tôi phải uốn rất là kỳ công. Nhìn đi, kỳ công chưa? Các bạn có thấy là tôi tạo ra cái bề dày nhỏ nhỏ ở chỗ này không ạ? Nhìn chỗ này nhỏ nhỏ chỗ này chưa? Sorry các bạn, là tôi sẽ phải chọn vào dạng tab. Đây, tôi sẽ vứt bỏ cái này đi. Đây, cô gái đây. Bắt đầu làm này, nhìn này. Chúng ta sẽ chọn là pen, nhưng mà dạng tab chúng ta sẽ bắt đầu đồ. Đây ạ. Từ đây tôi sẽ chọn là pen, tôi tích vào đây một điểm. Tôi sẽ bẻ cong vào đây một tí. Các bạn có thể trồng cây trong người cô gái được không mà em? Nhìn không ạ? Tôi chọn vào đây được không ạ? Các bạn có thấy là tôi đồ nó khoảng cách ở đây chuẩn chưa ạ? Rồi, sau khi làm xong tôi uốn lên đây, bởi vì bản chất của cô gái lúc này nó bị thủng chỗ này. Các bạn hiểu cái này chưa? Và tôi ấn vào Ctrl Enter thì nhìn này, nó bị thủng cái này mà. Tôi sẽ tắt bỏ cái mấy cái dưới cho mọi người nhìn nhá, nó dễ nhìn hơn. Có bị thủng không ạ? Thì nó bị thủng chưa? Thì lúc này tôi nhân bản trên cô gái thì có phải tôi tạo ra một cái viền, một cái này không ạ? Và cái viền này có tác dụng gì là khi tôi dùng hòa trộn đó là làm sáng ảnh thì câu chuyện nó sẽ có bề dày. Nhìn bề dày chỗ này chưa? Mục tiêu của chúng ta có bề dày cái này để làm gì? Khi tôi bật hết cái này lên thì các bạn sẽ thấy nó có bề dày. Vì nó thể hiện rằng này, khi mà tôi gọt ra là nó có dày thật. Giống như bạn gọt một đôi giày thì cũng thế thôi nhá. Rồi vậy thì sau khi mà chưa đủ sáng thì chúng ta có thể ấn vào Ctrl G lần thứ hai để nó sáng hơn. Tiếp theo tôi sẽ lên phần phía trên, tôi lại gọt tiếp theo một giá trị nữa. Chọn vào đây, chuột phải chọn cái này pen, tôi tích vào đây một điểm. Tôi chọn vào đây một điểm. Làm một cái poster, chúng ta làm rất là kỳ công. Em phải chỉnh từng tí một, muốn xuất sắc mà. Và yên tâm một điều rằng đây là những sản phẩm không thể là theo kiểu như là làm có sẵn và thay ảnh được, bởi vì nó đi liền với từng sản phẩm riêng. Các bạn nhìn đây nhá, tôi sẽ chọn lên đây, tôi chọn lên đây và tất nhiên tôi uốn vào đây rồi ấn vào Ctrl Enter, chuột phải chọn vào cái hình Ctrl G thì có phải có cái này không ạ? Lúc này hòa trộn bằng làm sáng ảnh, Ctrl G thêm độ nữa thì nó sẽ sáng hơn. Các bạn có thấy là tôi đã có bề dày của này không ạ? Nhìn này chưa? Rồi tiếp theo, sau khi làm xong thì bạn nhớ một điều rằng tôi ấn vào Ctrl O, chúng ta sẽ có một cái phần thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn đến cái background, chúng ta chọn đến phần đen trắng. Đây ạ. Các bạn nhìn này hoa hết, các bạn có thể trồng cây các kiểu thì bạn có thể chọn vào đây. Ví dụ có nhiều người là thích cái này. Để muốn đọc được một cái sản phẩm như này một cách nhanh nhất thì người ta có hai cách. Cách thứ nhất là người ta sẽ chọn cái Quick Selection Tool và Magic Wand. Thì bạn tích vào đây một cái thì bạn sẽ chọn tất cả những vùng bên ngoài, và đơn giản là chúng ta chỉ việc làm thao tác đó là xóa nền đi thì tôi đã có được cái hình này rồi. Nhìn không ạ? Ok, chọn pháo hoa thêm một lần nữa là tích vào đây một cái, giữ dây, chọn một cái lần vào đây, chọn một cái đây thì các bạn sẽ xóa được cái hình này đi, đúng không ạ? Lúc này chúng ta sẽ ấn vào Ctrl N chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép là tắt cái hình đó đi. Sang bên này thì tôi ấn vào Ctrl V, cái hình của tôi nó sẽ đặt vào đây. Các bạn nhìn này chưa? Với cái hình này, tại vì tôi muốn tạo ra một sản phẩm nó liên quan đến chất về thời trang, vì tôi cho xuống dưới tất cả thì cho nên thêm một lớp là cái này, cho nên lớp thứ hai đó là cái này. Có nhìn thấy cái này lên thứ 3, thứ 4, thứ 5, thứ 6, có phải nó sẽ được cái này không em? Nhưng bản chất là tôi muốn trồng cây trong đây, đồng ý không ạ? Vậy thì cái chỗ này nó phải lên trên, vậy thì tôi sẽ nhân bản một cái lớp lên trên được không ạ? Ok, vậy thì tôi ấn vào Ctrl G, tôi cho lên trên tất cả như này thì có phải là cái này lên trên không ạ? Tôi ấn số 5. Tại sao tôi ấn số 5? Bởi vì là sau khi tôi ấn số 5 này tôi mới dùng một thao tác như sau. Đoạn này đến đây là tôi phải cho cái cây nó tròn ra ngoài rồi. Đồng ý không ạ? Vậy thì sau khi tôi tròn ra ngoài thì các bạn có đồng ý tôi tự phải làm nó mặt nạ không ạ? Thì cái mặt nạ lúc này nó sinh ra cái việc như sau, đó là gì? Nếu tôi dùng bút màu đen, nhìn bút màu đen chưa? Vậy thì cái bút màu đen này tôi tô đến đâu các bạn có đồng ý tôi là sẽ bị mất đến đấy không ạ?
Đúng chưa? Và phần thứ hai các bạn nhìn này, tôi đẩy lên 100% thì các bạn có thấy là cái cây tôi bắt đầu là tròi ra ngoài và tròi vào trong. Chỗ này là tôi sẽ tô mất chỗ này đi, thì có phải là cây chui vào trong và chui ra ngoài không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp theo bây giờ bảo là không, thấy em muốn là cái này nó tay nó phải nằm ở phía trên nữa cơ. Ok, vậy thì nhìn này, tôi sẽ chọn là tắt bắt mắt này đi. Để làm gì? Tôi dùng pen tôi đồ cái tay này. Em muốn chui vào trong hay chui ra ngoài, cái là lên trên hay xuống dưới để tạo ra cảm giác nó giống như thật, thì người ta phải làm nhiều thao tác lắm. Nhưng đoạn này là để chúng ta linh hoạt thì cái vấn đề mặt nạ của chúng ta làm như nào thôi, bởi vì nó sẽ tạo ra những sản phẩm rất là khác biệt. Đây ví dụ như thầy sẽ đổ cái tay như này. Và center các bạn nhìn thấy không ạ? Và tôi bật cái mắt này lên. Bây giờ tôi muốn cho tay nó ra ngoài, các bạn đồng ý với tôi lại chui mặt nạ. Mà tay ra ngoài thì có phải chỗ này cái hình đây là tôi đang dùng trên cái hoa, các bạn nhìn thấy hoa chưa? Mà muốn tay ra ngoài thì chỗ này có phải thủng không? Thủng thì nếu mình nhìn thấy cái tay. Vậy nên muốn thủng thì người ta phải đổ màu gì lên đây? Màu gì ạ? Màu đen. Bởi vì thủng mà em, thủng là mất hình còn gì nữa, đúng chưa? Đổ màu đen lên, an đen. Này, các bạn nhìn thấy chưa? Vậy thì ngay lập tức là tôi đã có một cái bông hoa nó đặt vào đúng vị trí. Tôi muốn đặt vào nó như thế nào đấy là việc của tôi, đúng không? Ok, nhưng đây là giải pháp tạm thời, chúng ta sẽ chọn vào đây. Ok, tiếp theo tôi sẽ chọn vào đây, xóa đi. Nhìn không? Nào tiếp theo này các bạn nhìn này. Lúc này chúng ta chọn một cái text, chúng ta đánh vào đây là chữ thời trang chẳng hạn như này. Thời trang công sở. Công sở mới. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái chữ T và chúng ta sẽ phóng to ra một tí cho nó dễ dàng hơn. Đây chắc chắn là từ đấy rồi. Cho nên trên tất cả nhá em nhé, nhìn nào. Thì trong cái phần thời trang này thì thầy sẽ quét qua chữ thời trang và thầy ấn vào Ctrl X. Công sở thì thầy sẽ đặt vào đây. Chọn nó phóng to ra một tí. T thầy sẽ đặt cho nó một cái màu đó là màu trắng như này các bạn. T thầy đánh vào đây này, Ctrl V thì thầy sẽ kéo vào đây. Phông chữ này thì thầy sẽ cho nó đậm lên. Và tất nhiên là thầy sẽ đặt vào vị trí mong muốn. Ví dụ T thầy sẽ chọn vào phông chữ là màu trắng để cho các bạn dễ nhìn. Đấy nhá, thì ở đây người ta dùng hai tiểu xảo này. Đây ok, tôi sẽ chọn vào đây một tí, chọn vào đây. Ok. Có thể như này được không? Rồi, nhìn để ý này. Lúc này thầy sẽ xử lý cho nó cô gái này, cái chữ O này giống như cái vòng của cô gái để đeo vào. Thì làm cách nào tôi sẽ chọn vào chữ O, chữ này là chữ công sở đúng không ạ? Nhìn chưa? Thì người ta sẽ cần dùng qua mặt nạ. Và dùng qua mặt nạ thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi tô bằng công cụ bút bê. Cái bút bê này là bút bê là đầu nhòe, tôi sẽ cho cái đầu bút nó nhỏ lại để tôi điều khiển cái đầu bút nó dễ hơn nhỉ các bạn. Tôi tô ở giữa này các bạn nhìn này, tôi tô ở giữa này. Các bạn có thấy nó mất chỗ này không? Nhìn nhá. Và nếu mà tôi tô chỗ này thì các bạn có thấy là ngay tức nó sẽ tạo ra cái bóng đổ của cái này chui vào trong mà. Ok, vậy cũng tương tự như vậy tôi tô bên này. Ok, vậy thì các bạn sẽ thấy là tôi đã có một chữ công sở là nó chính là cái vòng của tôi. Được không ạ? Ok, tiếp theo vậy thì cái chữ này, cái tay này của tôi nó phải như thế nào? Ok, tay nó phải đè lên trên đúng không ạ? Vậy tôi bắt đầu tôi làm cho bạn xem. Tôi sẽ chuột phải chọn vào cái thời trang, nhìn thời trang chưa? Tôi lại làm mặt nạ của thời trang. Tôi lại dùng bút bê và bút bê đấy là màu đen, nhìn không ạ? Và tôi tô này, nhìn này, tôi tô đây. Chỗ này nó chui vào trong. Ok, chỗ này có nhìn thấy chui trong chưa? Ok, em còn nhìn thấy nó có cả bóng đổ của cái tay không ạ? Nó tốt hơn là bạn dùng công cụ pen bạn đồ lại không ạ? Pen em đồ lại, em đồ phát thì trông nó rất cứng và nó không có bóng đổ của đối tượng đấy. Nên tôi cầm tôi kéo cho bạn xem, nhìn này, kéo đây, ok, cầm này kéo này, nhìn nhá. Yeah, kéo đây, nhìn đúng không ạ? Và các bạn sẽ nhìn thấy chữ thời trang của tôi nó được cô gái đè lên phía trên. Ok, vậy thì đây là một trong những thủ pháp của người ta dành cho việc thiết kế là cho nó ấn tượng hơn và cho nó tốt hơn theo cái cách thức của tôi. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì bạn nên chụp cái màn hình lại một tí nữa bằng Ctrl Shift and E, để thứ nhất là chúng ta sẽ làm cho nó đẹp hơn bằng Ctrl G một nốt. Tôi sẽ chọn cho nó họa chọn là short line để nó sẽ đậm màu.
Nhìn đúng không ạ? Ở phần thứ hai, sau khi làm xong thì người ta cũng có một cái giải pháp là người ta lại ấn vào Ctrl G tiếp theo lần thứ hai, người ta chọn vào Vivid Line làm sắc nét, người ta chọn vào Filter, chọn vào Other và chọn vào phần chúng ta chọn vào phần 2 path. Thì nơi này các bạn sẽ thấy là cái sản phẩm của chúng ta đã để nhé, nhìn thấy ấn OK thì cái sản phẩm trước sau chúng ta sẽ rất là nét. Nhìn đúng không ạ? Nhìn thấy mặt cô gái chưa? Vậy thì đây là một trong những cái thủ thuật để chúng ta làm ra những cái poster dành cho thời trang nhưng có tính về sáng tạo về chữ. Các bạn hiểu cái này chưa? OK. Bỏ cái này đi, được không ạ? Bảo thế ơi, vậy thì em thấy rằng là cái bút này nó khá hay. Cái bút này nó hay thì em có nhìn thấy cái này nó có phải tôi tô vào đây nó sẽ chấm chấm nhảy không ạ? Nhìn lên chấm chấm này chưa? Có phải là cái này là chữ thời trang này, có phải là chính là tôi tô nó bị mất chỗ này không ạ? Thì em nhìn này, tại vì do là chúng ta dùng gradient và áp dụng cái filter này cho gradient, vậy thì filter này có áp dụng cho vấn đề bút mà chúng ta tô vào mặt nạ không? Thì chúng ta thử xem là chọn vào filter, chúng ta chọn vào phần điểm hạt và chúng ta chọn vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây tôi sẽ chấm. Có nhìn thấy dạng chấm này không? Nếu chấm này tôi sẽ chọn vào filter, tôi chọn vào biểu tượng điểm hạt đấy, nhưng tôi chọn vào số 4 là nhỏ nhất chẳng hạn, tôi ấn vào đây thì bạn sẽ nhìn thấy cái chỗ này nó sẽ chấm chấm này. Nhìn chấm chấm này chưa? Và tôi có thể chấm chấm chỗ này được không? Bạn hiểu cái bản chất của tôi đang làm thế này chưa? OK, vậy thì thấy chỗ này đẹp rồi, nhưng mà em muốn là cái chỗ dưới chân nó chấm chấm cơ thì sao? Hay là cái nền nó chấm chấm này được không ạ? OK, nhìn nhá. Các bạn có đồng ý với tôi là tôi có một cái nền như này không ạ? Tôi sẽ chơi một trò như sau là tôi ấn vào Ctrl G lên và tôi hòa trộn cho nó là làm đậm màu. Có nhìn thấy đậm màu không ạ? Có nhìn thấy đậm màu chưa? Vậy thì sau khi đậm màu xong thì tôi được quyền làm mặt nạ cho cái lớp ảnh trên. Làm mặt nạ trên lớp ảnh trên, và lúc này tôi sẽ chơi một trò như sau là tôi dùng bút B của tôi là cho là cái bút đầu nó nhòe ra một tí và tôi tô đến đầu này nó sẽ thủng hình đến đấy được không? Thủng nhảy được không em? Thủng nhảy được không em? OK, thủng nhảy được không ạ? Thủng nhảy được không ạ? Đấy, các bạn có thấy là nó thủng ra mà nó phát sáng nhau không ạ? Nó rất xấu. Cái này là phong cách này các bạn làm cho Coca-Cola, cho những cái nước uống về Sting. Thế thì các bạn sẽ thấy nó cực kỳ hiệu quả. Ví dụ chúng ta chọn là filter, chúng ta chọn vào điểm hạt và chúng ta chính vào làm với điểm hạt với cái hình này. Các bạn nhìn tôi ấn OK. Đây tôi ấn vào số 8 cho các bạn dễ nhìn hơn. Đây. Số 8 nhé, số 8 thì nó to hơn nhé, các bạn nhìn nhá. Ấn OK. Các bạn có thấy là trong một số cái trường hợp của ca nhạc này nó có thể làm theo cách này mà. OK, ví dụ tiếp theo. Bỏ cái này đi nha. Đây là ứng dụng mặt nạ rất là mạnh. Ctrl O, chúng ta sẽ chọn đến phần nước. Đây phần nước của thầy đây. Đây. Các bạn tôi sẽ kiếm một cái chai nước làm sao nó đã cắt rồi. Hơi lười tí nhưng mà không biết có cái nào cắt được không. Đây, nhìn này chưa? Nếu mà bình thường theo thông lệ bình thường thì các bạn có phải là tạo ra một cái layer mới, đúng không? Chúng ta tạo ra layer mới. Và trong phần layer mới này thì các bạn sẽ có một cái kích thước mà các bạn sẽ lựa chọn cho nó. Ví dụ như là thầy sẽ chọn vào đây. Có nhiều trường hợp bảo là thầy ơi, em muốn là cái này nằm dọc mà tự nhiên em vô tình em lại nằm ngang rồi, thì các bạn nhìn này, để muốn quay khổ giấy từ ngang sang dọc thì người ta sẽ làm một thủ thuật như sau, đó là chọn vào biểu tượng là image. Người ta sẽ chọn vào biểu tượng là xoay 90 độ. Nhìn không ạ? Và sau khi tôi tích vào đây thì nó trở thành khổ giấy nằm dọc. Sau khi đã có khổ giấy nằm dọc, bây giờ làm nào để nó tạo ra cái cảm giác đấy thì tôi sẽ chọn vào gradient. Và chắc chắn là tôi sẽ chọn vào gradient, đó là màu cam. Nhìn không ạ? Trong trường này nó rất là nhiều điểm màu thì tôi sẽ bớt cái điểm màu đi. Tôi chỉ có vàng thôi, vàng và cam thôi, tôi kéo lại. Trông có vẻ ổn hơn. Thấy chưa? Tiếp này. Sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này, các bạn đồng ý tôi không ạ? Tôi sẽ chơi một trò như sau là tôi sẽ chọn một cái nước và tôi cắt bỏ cái này đi. Đây ạ. Đây, tôi muốn làm quảng cáo cho cái Fanta của tôi. Em có thấy là cái chấm chấm này chưa? Đấy, không phải tự nhiên mà chúng ta đi xem nhiều mà chúng ta không rút kinh nghiệm đâu. Chọn là pen. Không, chơi này lâu lắm. Chơi trò này đi.
Cầm đây, kéo vào đây. Có thấy nhanh không ạ? Đấy, tôi chọn là phương pháp này. Ok, xuống đây một tí, xuống đây một tí, xuống đây một tí. Rồi, chọn này. Di qua đây. Di qua đây tí, di qua đây, giữ chuột nhá, giữ chuột. Rồi, cắt bỏ cái này đi, cắt bỏ cái này đi, cắt bỏ hết chưa nhỉ? Rồi, Ctrl Z thôi, chúng ta đã có được sản phẩm của một cái chai nước và chúng ta sẽ đẩy cái chai nước đó sang bên này. Được chưa? Và lúc này chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại một tí. Cách hơi sáng đấy nó lại phụ thuộc vào vấn đề là nhìn này. Nếu thầy ở dưới là một cái màu nền, thầy sẽ chọn màu lớn lên một tí. Nhìn không ạ? Và cách này chắc chắn là một điều nhá. Nếu em dùng cái này dùng Ctrl Z mà em dùng multi thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ đậm màu xuống. Thì cái đậm màu thì mình mới làm mặt nạ cho nó cái đậm màu thôi, đúng không ạ? Đấy, em muốn đậm màu nữa thì em làm đậm nữa cho thầy. Còn nếu không em hãy chọn cho thầy một màu thôi cũng được. Ví dụ sổ xuống chọn này. Cái này thầy sẽ đổi một cái màu đậm hơn. Ví dụ là màu hơi cam đậm nhảy. Đổi màu bằng anden thì có thấy là ở dưới lớp nó đậm nhảy không ạ? Sau khi làm xong là phần viết trên, thầy viết chơi một trò này, thầy tạo ra một cái mặt nạ cho nó và dùng công cụ bút B. Với cái đầu bút này thì thầy sẽ chọn nó to ra một tí để thầy tô. Nhìn này, em nhìn này, nhờ cầm nhá, vệt tôi đây một cái. Nhìn thấy vệt này chưa? Vệt này để làm gì? Để tôi tạo ra cảm giác thôi. Và sau khi tôi vệt xong nhảy thì tôi có được quyền là chọn vào phần filter. Tôi chọn vào phần gì? Điểm hạp và tôi chọn vào đây, đúng không ạ? Thì các bạn nhìn thấy tôi ấn OK thì các bạn sẽ thấy là tôi tạo ra một cái cảm giác, đó là tôi làm cho Fanta của tôi, đúng không ạ? Bởi vì tôi làm poster là phải ra chất. Đây thì tôi làm ra cái này. Còn có nhiều người bảo là thấy em không thích cái này đâu. Ok, vậy thì nhìn này, chúng ta được quyền nhé, được quyền này, nước này. Trong phần nước của chúng ta nó có rất nhiều tiêu chí. Tiêu chí thứ nhất là tôi chọn vào cái đầy. Các bạn có nhìn đây hình này của tôi không ạ? Nước thì đội nước quảng cáo hay dùng này. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Sang bên này thì các bạn có đồng ý tôi là có cái nước này không ạ? Nhìn này, nước này chưa? Đặt vào đây. Nước được rồi. Nhìn này, tạo ra mặt nạ dùng với gradient là đen trắng. Và tất nhiên là các bạn sẽ kéo từ trên xuống dưới như này, đúng không? Tôi sẽ chọn vào gradient từ trên xuống dưới và từ dưới lên trên. Có thể chìm vào nền như này không ạ? Sau khi đã chìm vào nền nhảy nên bảo là thế em muốn là cái này nó phải là màu cam chứ không phải là màu nhảy. Đồng ý không ạ? Cho cái này xuống dưới giúp tôi. Nhìn xuống dưới chưa? Xuống dưới để làm gì? Để tôi dùng cái biểu tượng phía trên tôi chọn vào color được không ạ? Thử color xem được không? Ví dụ đây là một kiểu. Còn nếu mà em không làm được điều này thì em lại dùng này. Cái này ở trên, tôi nhân bản cái lớp này lên một lớp Ctrl Z. Nhá, em nhìn này. Nhân bản cái lớp này lên một lớp là Ctrl Z. Thì có hai cái này không ạ? Riêng phần 2 này tôi sẽ đẩy lên phía trên là bằng cho lên trên cái này. Thì có phải tôi dùng hòa trộn color thì nó sẽ nhuốm màu của tôi không ạ? Nhìn này chưa? Và để muốn nhuốm màu nhảy thì color nhảy thì tôi có thể ấn vào Ctrl Z lần thứ 2. Và tôi hòa trộn cho nó là làm sáng ảnh cho nó. Và tôi giảm cái cường độ này đi để tôi lấy ra màu nó tươi hơn. Em nhìn thấy không ạ? Ok, vậy thì tôi đã lấy được vừa nước vừa cái biểu tượng của tôi đã có hình này. Và kết quả cuối cùng đó có phải là chúng ta sẽ chọn ra cái Fanta chúng ta đặt vào đây không ạ? Ctrl A kéo vào đây, đặt vào đây, Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V kép đặt vào đây, Ctrl T và thu nhỏ lại để lên trên như này. Đây đặt nhỉ, thu nhỏ xuống dưới M, làm kết con đường cong. Đây, ví dụ tôi đặt này, đây là lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu đó là màu cam chẳng hạn như này cho xuống dưới. Em nhìn này chưa? Tất nhiên là số 4 thì tự nhiên nó sẽ có được cái điều mà chúng ta mong muốn thôi, nhìn không? Làm rất là đơn giản, Ctrl Z đẩy lên một trên, tí nữa chúng ta sẽ có được chuyển động của đối tượng. Đấy, ví dụ cách thức, còn phần này là phần tôi đặt cách nhá. Đây là cách thức mà người ta làm cho đồ uống là như vậy. Xong chưa? Rồi tiếp theo, bây giờ tôi sẽ ứng dụng cho các bạn về cái gradient áp dụng với hệ thống về nhìn xuyên qua. Ví dụ như là chai Navi, nước hoa, các bạn đi cái cách làm banner về nước hoa như sau. Trong trường này tôi sẽ chọn một sản phẩm về thời trang.
Hôm nay sẽ thiên về ứng dụng nhiều hơn. Chúng ta chọn màu của E. Chúng ta chọn vào thư bên này. Chúng ta chọn vào nước hoa. Trong phần nước hoa của chúng ta thì nó có rất nhiều giải pháp rồi. Đây, đây là một sản phẩm. Và bạn sẽ nhìn thấy cái sản phẩm của chúng ta nó sẽ là cái này. Nhìn không ạ? Công việc của chúng ta là gì? Để kiếm một cái background. Đây, tôi sẽ cầm ném vào đây đã. Đây là tư liệu của chúng ta làm thiết kế. Phần thiết kế của chúng ta sẽ bị tắt đi. Được chưa? Đây là cái đầu tiên nhá. Tiếp theo, cái thứ hai là các bạn sẽ tìm cho tôi một cái gương mặt để chúng ta dành cho việc quảng cáo cái thương hiệu này. Bạn có thể chọn cái tông màu sáng hơn. Đây, tông màu sáng hơn nhiều ạ. Chúng ta sẽ chọn cô gái này để là quảng cáo cho cái thương hiệu nước hoa. Rồi tiếp theo các bạn sẽ ấn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ tiếp tục đến một cái ổ E, chúng ta chọn vào đây. Chúng ta sẽ kéo xuống. Chúng ta sẽ có cái sản phẩm của chúng ta là cái này. Đó, sau khi mà đã làm xong thì tôi sẽ nước hoa thì liên quan đến hoa, chẳng hạn nước hoa hồng. Công việc đầu tiên là chúng ta sẽ xóa bỏ cái này đi bằng công cụ rất là đơn giản. Tôi sẽ chọn vào giải pháp, đó là Lasso. Chúng ta quét qua đây, quét qua đây, quét qua đây, và tất nhiên tôi làm mềm vùng chọn bằng công cụ Shift F6. Sau khi làm xong, tôi dùng phím Y ngắn và chỉ thẳng vào cái màu đó bằng dùng lệnh là đen. Bạn sẽ thấy là tôi xóa luôn, bởi vì cái bản chất của cái này thế này. Tiếp theo, sau khi làm xong, tôi sẽ xử lý đến mặt cô gái bằng cách là tôi ấn vào Ctrl G và dùng hòa trộn, đó là làm sáng ảnh. Lúc này các bạn sẽ chuột phải chọn vào phần Blending Option, giống như vừa rồi tôi vừa xử lý cho các bạn về da mặt cô gái. Tôi sẽ cầm đối tượng tôi kéo đây thì nó sẽ chọn đến cái vùng như vậy. Riêng phần này các bạn giữ phím Alt và tách lớp ra để làm gì? Tôi lấy được phần đậm cho cô gái đó. Ok. Lúc này chúng ta sẽ có trước và sau. Tiếp theo độ nữa thì tôi sẽ ấn vào Ctrl G, cái nút gấp lên làm thứ hai cho nên trên tất cả, và tôi chọn vào multi, đó là tôi làm đậm màu. Cái đậm màu này tôi lại chuột phải chọn vào Blending Option. Tôi sẽ lấy được vị trí của ánh sáng từ trên xuống dưới, cầm máy kéo ở đây. Với phần này tôi sẽ phím Alt, tôi tách cái lớp này ra làm hai để tôi lấy được phần đậm của màu của chúng ta. Và cái này nó có thể lấy như này, cái này tôi sẽ đẩy như này tí. Ok. Thì lúc này tôi đã có cô gái rồi, tôi sẽ gom cả hai lên này thành một bằng lệnh như sau. Đó là Ctrl G là group lại. Và trong nguyên tắc đấy thì tôi dùng qua mặt nạ. Cái mặt nạ này chúng ta sẽ dùng qua cái phần biểu tượng là Image và chọn vào Apply, là cho cái ảnh nó chui vào trong mặt nạ của đối tượng của chúng ta, là trước và sau. Sau khi đã làm xong thì bắt đầu chúng ta dùng thủ thuật là bắt đầu chuyển sang cái nền thiết kế của chúng ta. Bắt đầu nền thiết kế của chúng ta là cái gì? Đây, tạo hồ giấy. $1.200. Chiều này chúng ta sẽ để là 600. Sau khi để 600 xong thì bắt đầu chúng ta sẽ kéo từng phần của đối tượng sang. Ví dụ tôi sẽ kiếm một cái background. Đây, Ctrl E chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Thì sang bên này thì các bạn ấn vào Ctrl V thì các bạn sẽ thấy là cái hình anh hoa hồng tôi sẽ rất là lớn, và tôi ấn vào Ctrl T thu nhỏ lại. Như này chưa? Sau khi làm xong tôi sẽ dùng phím Y ngắn, tôi chọn vào cái tông màu của cái nền sàn của chúng ta và đổ cái màu trắng đấy là chính là cái nền đó bằng lệnh là Alt đen. Đây, nền của tôi đổ xong. Đấy nhá, có hoa rồi. Việc thứ hai của chúng ta là cần cô gái này chuyển sang, tôi ấn vào Ctrl Shift Alt, Ctrl Shift E thì để gom nó thành một, và bắt đầu tôi sẽ đẩy cô gái sang. Đây, cô gái đã sang. Cho nên trên tất cả ảnh cô gái hay bị ngược nên tôi bắt buộc tôi phải ấn vào Ctrl T và xoay nó ra một chiều là chiều nằm dọc. Bạn sẽ thấy là cô gái của tôi bắt đầu nằm sang bên tay phải.
Các bạn nhìn lên bên tay phải và tôi thu nhỏ lại để lấy chiều cao. Và nhiệm vụ của tôi bây giờ tôi sẽ làm cái thao tác như sau, đó là làm cô gái chìm ảnh vào nền bằng cách rất đơn giản, chọn vào mặt nạ và dùng với gradient, đó là đen trắng. Trong trường hợp này tôi tích vào đây một cái, tôi chọn vào đen trắng chính xác và kéo từ trái qua phải thì cái ảnh cô gái sẽ được chìm vào nền một cách rất là dễ dàng. Như này không ạ? Cách thứ hai, bạn có thể dùng theo cách kéo theo hình tròn thì sẽ được nhanh. Đây là cách theo hình tròn. Nhìn nhá, lấy theo hình tròn thì nó tâm vào giữa nó sẽ được nhanh. Nhìn không ạ? Còn nếu mà bạn chọn như này thì nó sẽ được sáng từ bên tay trái, các bạn chuyển sang đây. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì tôi sẽ đẩy cô gái nó ở vị trí bên tay trái để đặt như này. Ok, còn việc còn lại là gì ạ? Chúng ta sẽ làm một cái thao tác, đó là chọn một cái hình trai của chúng ta đây. Cái này tôi muốn tắt bỏ đi, lần tiếp theo là này tôi tắt bỏ đi. Cái này tôi sẽ đặt vào đây. Thì riêng cái phần này tôi khuyên các bạn hãy dùng một thao tác như sau, đó là chọn vào công cụ pen. Bắt buộc là chúng ta phải dùng pen để chúng ta đồ rất là sắc nét. Ví dụ tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Nên bài pen rất là quan trọng nên các bạn phải đồ thật nhiều hình. Và tiếp theo chúng ta sẽ đồ vào đây. Rồi ok, giữ shift sang bên này. Trong quá trình này thầy cũng khuyên các bạn là khi mà làm thiết kế này ấy thì mình cứ làm với sản phẩm thật, nội dung thật, địa chỉ thật, để đằng nào mà chúng ta cũng làm hồ sơ mà. Bởi vì chúng ta sẽ làm hồ sơ cho 2 năm, nó khác với hồ sơ của mấy tháng. 2 năm này bạn cứ tiếp nối bạn sẽ có khoảng từ giờ đến lúc ra trường bạn sẽ có tầm khoảng 500 đến 1000 sản phẩm tính sang. Em gửi hồ sơ chỗ nào mà chả nhận. Em làm quá nhiều luôn. Và người ta thấy rằng là cái khả năng triển vọng của em rất là lớn. Có nhiều người bảo là cái này đâu có sản phẩm thật đâu. Đúng rồi, nhưng mà người ta nhìn thấy khả năng của em có thể vào công ty tôi không, em có thể là người kiếm được tiền cho tôi không, đúng không ạ? Nhưng lúc ấy em làm xấu thì còn lâu chúng không tuyển, đúng không ạ? Làm nhiều nhưng làm xấu không bao giờ bằng cái việc mà tôi làm nhiều mà làm đẹp cả, đúng không ạ? Và làm đâu mình chỉ như đấy, mình làm hồ sơ mà biết đâu được sang năm sau chúng ta lại vui, chúng ta tìm được một cái nơi nào đó người ta chấp nhận làm nửa ngày. Mà làm nửa ngày mà lại cho làm về chuyên ngành, tôi đảm bảo cho bạn biết tôi ủng hộ cho các bạn như này. Nhưng nếu làm nửa ngày mà không phải chuyên ngành, tôi cho bạn biết tôi phản đối nha. Có nhiều người đi làm công việc khác đấy. Ok, chọn nó đây. Bẻ cong, chúng ta sẽ bẻ cong. Hôm nay chúng ta sẽ học rất nhiều về ứng dụng để cố gắng làm sao làm cho tốt nhất. Rồi chúng ta chọn vào đây. Rồi Ctrl Enter. Các bạn có thấy là tôi ấn vào Ctrl G như vậy thì các bạn sẽ thấy là cái hình của tôi sẽ được như này, đúng không ạ? Nào kéo sang cái sản phẩm của chúng ta thôi. Rồi Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại. Thu nhỏ nữa và nước hoa đây. Thì các bạn để ý này ở đây người ta sẽ có giải pháp như sau là bạn có thể sử dụng cách gần này là rõ, nhưng mà trên phần này nó sẽ bị mờ cho các bạn đi. Thì bằng cách nào? Nhìn để ý này, thầy sẽ làm cho các bạn xem nhá. Từ đầu tiên không cần biết là chúng ta sẽ làm cho cái này nhìn xuyên đã. Tại vì nước hoa các bạn có nhìn cái màu hồng đôi đằng sau không ạ? Thì người ta nhìn xuyên bằng cách nào thì người ta sử dụng qua đó là hệ thống kênh màu, cách lọc hình qua hệ thống kênh màu. Cái này nó áp dụng cho những đối tượng nhà nhìn xuyên như là chai Navi, chai rượu, lọc voan hay là bất cứ một cái đồ thủy tinh nào đó. Ví dụ như cái chai nước mắt của em là chắc chắn sẽ có điều đấy. Em phải nhìn xuyên đúng không ạ? Thì em mới cắt em đặt đâu cũng được chứ, đúng không ạ? Ở nó tinh khiết như dưới dòng thác nước, nhưng mà đặt vào tự nhiên là thác nước chẳng nhìn thấy đâu cả. Người ta cảm giác là em làm giả chứ không phải làm thật. Thì cách người ta sẽ làm như sau, đó là khi tôi chọn là blue, đó là kênh này, vì tôi thấy là sắc độ nó rất là rõ, nhìn thấy sắc độ rõ không ạ? Tiếp theo tôi chọn vào kênh green thì tôi sẽ thấy là nó vừa và đây thì nó sáng nhất, thì tôi sẽ chọn là sắc độ đậm nhất, nhìn đúng không ạ?
Thì trong cái nguyên tắc của tôi là khi mà dùng gradient, hôm trước tôi đã chia sẻ cho bạn, đó là cách blend màu mà bằng qua cái kênh màu rồi, thì dùng phím Ctrl tích thẳng vào cái ảnh thăm thu nhỏ trên kênh màu đó, bạn sẽ chọn được sắc độ của ảnh đó. Nhấn vào đây, nhìn thấy chỗ này chưa? Sau khi làm xong tôi trở về kênh RGB để bắt đầu tôi làm một thao tác như sau. Đó là nếu tôi làm mặt nạ cho chính cái ảnh này của đồng chí này thì sao? Tôi tích vào đây một cái thì cái ảnh chúng ta nhìn xuyên. Em nhìn xuyên chưa? Nhìn thấy hoa hồng sao chưa? Nhưng bây giờ tôi muốn rằng cái phần nào là phần nhìn rõ thì tôi dùng công cụ bút bê, bởi vì bút bê của chúng ta nó có tính năng là gì? Những cái gì nhìn được thì chúng ta là đổ màu trắng, đúng không? Vậy màu trắng của chúng ta có chưa? Đây, màu trắng đây tôi làm cho bạn xem. Bắt đầu tôi tô này, tô ở đây thì các bạn sẽ nhìn thấy cái nắp chai của tôi rõ hơn. Ok, đã có nắp chai. Chỗ này cũng cần không? Để chúng ta nhìn này, tôi sẽ tô ở đây, đây là viền. Ok, tôi tô vào đây, nhìn đúng không ạ? Và chỗ này tôi muốn là hơi mờ mờ thôi. Ok, vậy thì tôi sẽ giảm cái cường độ opacity, bởi vì tô phát là không phải là rõ ngay mà nó mờ dần. Ok, tôi tô vào đây, tôi tô vào đây, tôi tô vào đây, tôi tô vào đây thì các bạn cũng nhìn thấy, vẫn nhìn thấy hoa hồng tôi không ạ? Nhìn này chưa? Rồi, vậy thì sau khi mà tôi đã có được cái xong sản phẩm này, tôi mới được quyền dùng một thao tác đó là Ctrl G. Thì có phải cái hình này của tôi nó nhìn xuyên chưa? Nhìn xuyên chưa? Nhìn xuyên qua mặt chưa? Chai thủy tinh. Và Ctrl T và tôi kéo phần này xuống dưới. Tất nhiên chúng ta muốn đổ bóng thì chúng ta lại dùng công cụ phím G và dùng phím gradient là G, nhẹ kéo từ trên xuống dưới nhẹ nhàng, đúng không ạ? Nhìn này chưa? Và thứ hai, tôi sẽ chọn vào đây và tôi giữ phím Ctrl tích vào đây thì có phải quay trở lại mình chọn, đúng không ạ? Tôi lập ra một layer mới, đổ một cái màu, đó là gì? Y ngắn chỉ vào đây là khu vực màu đậm của cái màu đâu đấy, đổ màu bằng anden. Sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl T và tôi sẽ chỉnh xuống một tí, ví dụ như đây là ánh sáng chiếu từ bên này vào. Ok. Tất nhiên sau khi làm xong bạn hãy dùng công cụ đó là multi để làm đậm màu cho xuống dưới một đối tượng. Có nhìn em ạ? Và tất nhiên cái bóng đổ của chúng ta luôn luôn phải nhòe, nên là tôi phải chọn vào công cụ Gaussian Blur. Sau khi làm xong thì cái phần xa này phải mờ, phần này phần rõ, lại chọn là mặt nạ, lại dùng gradient đen trắng và chúng ta kéo từ trên xuống dưới, được không ạ? Rồi, tiếp theo các bạn nhìn này, nếu ánh sáng mà bạn muốn là chỗ riêng ánh sáng chiếu ngược từ đây là chỗ này có thể sáng hơn, nhìn chỗ này sáng hơn chưa? Thì người ta chỉ cần dùng một thao tác, nhìn này, vẽ cái vùng chọn ra đây. Em biết tại sao chỗ này sáng nhất không? Bởi vì là ánh sáng chiếu xuyên qua cái chai và chỗ này nó phải mất sáng, chỗ này phải sáng hơn. Em hiểu chưa? Em đã nhìn thấy ánh sáng chiếu qua cái chai chưa? Rồi, tôi sẽ lập ra một layer mới. Có nghĩa là em phải làm từ tí một đấy nha. Rồi, chúng ta sẽ lập ra một layer mới và cái này phải làm mềm. Shift F6. 20 đổ màu. Thì riêng cái này các bạn nhìn thấy không ạ? Tôi muốn làm sáng thì tôi có phải chọn vào giá trị làm hòa trộn như này không ạ? Hòa trộn là làm sáng ảnh nhá, làm sáng ảnh nhảy. Nếu không được thì bạn chọn vào overlay cho tôi. Nhìn thấy chỗ này chưa? Và cái cường độ này bằng bao nhiêu thì đấy là việc của các bạn này nào. Thế này, trước sau chúng ta sẽ làm đây. Hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp theo. Ví dụ bây giờ cái bông họa chúng ta nó có nhiều cấp độ, là cái này gần, còn cái này xa thì chúng ta lại phải chuột phải vào background và làm một thao tác là qua filter. Chúng ta chọn vào công cụ là filter của cái gradient của cái làm mềm đấy, tôi sẽ chọn vào đây, làm nhòe, tích vào đây một cái. Bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ tạo ra một cái điểm ở chỗ này, tôi sẽ chốt điểm dưới này là rõ, tôi sẽ chọn vào từ đây đến đây. Tôi đẩy cái này lên là đây là phần rõ nhất của bông hoa, còn phần xa nó sẽ bị mờ dần đi, nó giống như là nằm mờ background. Có nhìn không ạ? Và sau khi tôi đẩy lên này thì bạn sẽ thấy là tôi đã có được cái sản phẩm bông hoa rồi, cái này rõ và cái này mờ. Các bạn đẩy lên một tí nữa thì bạn sẽ làm được điều đó, để tránh trường hợp này tranh chấp để chính cho phụ. Nhìn đâu ạ? Sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng này, bạn lại làm tiếp một giá trị nữa, đó là lập lên một layer mới. Nhìn đâu ạ? Tôi dùng một thủ thuật như sau, đó là chọn vào gradient G. Gradient những này tôi sẽ chọn vào tông màu nâu cho các bạn xem. Tôi tích vào đây một cái, tôi chọn vào tông màu nâu của cô gái là da mặt cô gái, nhìn thấy không ạ? Và bên này là màu trắng, nhìn thấy không ạ? Lúc này tôi sổ xuống, tôi hòa trộn bằng cách là dùng cái gradient hình tròn, kéo từ đây đến đây. Bạn có thấy là đây nha, lập nha, nhìn này, kéo từ đây đến đây. Cho nên trên tất cả các bạn có thấy là ở đây nó sẽ được như này không? Xung quanh ngoài các bạn có thấy như này không ạ? Ở dưới này tôi sẽ làm hòa trộn, làm gì? Tối màu.
Tối màu thì có phải là vùng sáng sẽ bị triệt tiêu không? Vậy thì ấn vào đây, các bạn có thấy là xung quanh của chúng ta sẽ tối đi một độ không ạ? Nhìn này trước và sau. Còn nếu mà bạn dùng multi thì câu chuyện nó sẽ làm sao? Đây, multi như này rồi, là làm đậm màu. Sổ xuống chúng ta chọn vào này overlay thì nó sẽ làm tối màu, sáng màu. Nhìn không ạ? Vậy thì tôi sẽ làm đậm màu nhỉ. Như này trước và sau. Nhìn không ạ? Chỗ này khá được rồi, nhưng bảo là thầy ơi, chỗ này em thích là nó phải giữ nguyên cái mặt cô gái cơ. Vậy thì các bạn có đồng ý tôi lại mặt nạ, lại dùng với gradient đen trắng và bắt đầu ngồi đây chỉnh bằng đen trắng. Nhìn này, cầm đây kéo đây, đây chọn vào đây. Bên này có phải mất không em? Nhìn chưa? Tôi muốn lấy cái trầm cái khu vực này thôi, xong chưa? Rồi tiếp theo, sau khi làm xong thì như tôi đã chia sẻ lại, tôi ấn vào Ctrl O. Không biết mọi người còn nhớ bài hòa trộn không, nhưng chắc chắn là phải dùng cái này để cho nó đẹp hơn. Ví dụ như là tôi đã có cái này gửi cho các bạn rồi, các bạn download hết về đây. Nếu ánh nắng chiếu từ vào, Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V cắt tắt đi. Nên lúc này Ctrl V, Ctrl T và tôi sẽ phóng to bên này ra, phóng to bên này ra. Và tất nhiên dùng hòa trộn đó là Color, đúng không ạ? Sau khi đã có hòa trộn Color rồi thì tôi muốn là cái chỗ này nó không vào mặt cô gái, lại bắt đầu lại dùng mặt nạ, lại dùng với gradient đen trắng và chúng ta lại kéo tiếp. Mọi người nhìn thấy không ạ? Và chúng ta phải xử lý từng tí một để làm sao cho nó đẹp nhất có thể. Hiểu cái này tách này chưa? Vậy thì sau khi mà em làm như này thì em mới lọc được sản phẩm nó nhìn ấy, nó sẽ có chiều sâu cho chúng ta thiết kế hơn. Đây là được gọi là áp dụng gradient với mặt nạ, với pen nhá, và làm cho ảnh nhìn xuyên qua. Nhìn thấy ảnh xuyên qua chưa? Với cái này các bạn nhìn này, tôi đã làm một sản phẩm như sau. Ví dụ dọc này là chúng ta làm được, có nhìn thấy không ạ? Nhìn xuyên chưa? Thì cái bài nước hoa đấy tôi sẽ áp dụng này. Về nhà là các bạn sẽ làm cho tôi bài nước hoa liên quan đến phần thứ hai, làm aquavina, được chưa? Làm đến navi, làm đến rượu nho. Những chai rượu đem, rượu nho mà em đặt ở trên một cái thùng gỗ, đặt đằng sau có cả một cái cảnh quan thì câu chuyện nó khác nhau nhá, trông nó sẽ cực kỳ đẹp. Hiểu cái này chưa? Rồi tiếp theo này, lấy lại đây. Bài này chúng ta đã được làm. Thầy trước khi làm em có thể tìm rất nhiều tư liệu để làm không? Ví dụ đây là một chai nước hoa và tôi làm nhảy. Ok, chúng ta dừng tạm đây đã. Nghỉ 50 phút đã. Dậy từ giờ.